thấy ông kia nào là nay bất động sản, mai cổ phiếu, này mốt vàng, nhìn rất nguy hiểm. Nhưng cuối cùng hết một năm không bằng cái bà hàng xóm cũng từng lấy tiền bà gửi tiết kiệm. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Thực ra ấy, là làm đầu tư đúng ấy, là tỷ lệ sống sót rất cao. Nhưng mà mình làm không đúng cho nên tỷ lệ chết 99%. Đây là nhìn đây này. Khi mà chúng ta làm chủ được ấy, thì cái này dù là một chu kỳ nó nhỏ nhỏ thôi, nhưng cái chu kỳ này mình dùng được nhiều. Và mình dùng được không chỉ là một năm mà mình như tôi là dùng được hơn chục năm nay rồi. Đấy, khi mà tìm ra cái hệ catching ấy, cái hệ quy trình ở lớp catching ấy, là chính thức đóng gói nó thành như kiểu bây giờ là 2010 và dùng liên tục từ lúc đấy đến giờ. Đấy, mất 3 năm đầu tiên sau đóng gói là 2011, 2012, 2013. Mất 3 năm đấy là gần như tự mình trải nghiệm những cái thứ mình viết ra. Và chính thức làm tốc độ cao từ mùng 1 tháng 1 năm 2014. Rất là kiên trì. Đấy, và tất nhiên là khi mình làm như thế thì thành tựu đến nó cũng xứng đáng thôi. Đấy thì sau cái hành trình đấy tôi mới ngẫm ra những cái công thức này không phải tôi nghĩ ra. Những công thức này nó có hết ở trong tư duy tài chính của nhân loại. Nhưng mà tôi áp dụng cái điều này vào trong cái môn đầu tư tài chính. Đấy. Và mình mới ngẫm thấy là càng dùng thế nó càng đúng. Càng thấy nó đúng. Mỗi một lần dùng mình lại hiểu ra một thứ. Và tôi muốn rằng tất cả anh em mình ở đây hiểu được nó và dùng được nó. Đấy là cái quan trọng nhất. Phải hiểu được những cái cơ chế này, cái nguyên lý này thì anh em mình làm nó mới đúng cái gốc được. Nào, tiền này. Đây, tiền đến từ đâu này? Nào. Tiền đến từ đâu đúng không? Đây thì mỗi một chu kỳ dùng vốn là một cái lợi nhuận này. Một lợi nhuận này. Đấy. Lợi nhuận này đến từ một chu kỳ đúng không? Đây là đến một vòng quay vốn, một vòng quay vốn hay một chu kỳ dùng vốn. Một vòng quay vốn. Đấy, một vòng quay vốn. Đấy. Được chưa? Một vòng quay được một cái khoản lợi nhuận. Cái lợi nhuận này tôi gọi là LN đi. Được chưa? Nếu như mà cái vốn của mình mà quay được N vòng cho một năm. Được chưa? Đúng chưa? Nếu bây giờ N vòng trên năm, mà nếu như mà lại nhân được N năm nữa thì có phải ngon không? Nào, anh em thấy ngon không? Có những thứ bạn kinh doanh nó ra lợi nhuận ngon. Một năm bạn quay được khoảng 3-4 lần, nhưng chỉ kinh doanh được đúng một năm thôi, sang năm nó biến mất, nó không quay kinh doanh được nữa. Có những sản phẩm như thế không? Có. Ở trên TikTok bây đầy. Có mỗi một giai đoạn nó nổi lên một sản phẩm, sau một thời gian mất hút không thấy thằng nào bán nữa. Bởi vì lúc đấy bán chẳng nào mua đâu. Thì cái thời đây là biến thời gian này, đây là biến thời gian này, đây là thời gian này. Đấy nhá. Cái này là vòng trên năm, nó là gì? Nó liên quan đến quy mô này. Quy mô này, được chưa? Hay cái này được gọi là giá trị này. Đấy, ba cái thằng này nhân với nhau. Đấy. Nếu như nhìn cách khác thì cái tiền sẽ bằng này, giá trị nhân thời nhân với quy mô nhân với thời gian. Đấy. Phải có đủ cả ba cái biến này thì hiểu ở góc độ tài chính là giá trị trên này chính là lợi nhuận này. Được chưa? Số vòng quay tài chính, số vòng quay chu kỳ dùng qua vòng quay vốn, đó chính là liên quan đến quy mô, được chưa? Đấy. Còn lại cái thời gian thì được hiểu là số năm mà có thể dùng được cái chiến lược này. Đấy. Cho dù là kinh doanh hay đầu tư nó cũng thế. Nào, cả nhà nhìn nhá. Với môi giới bất động sản này, mỗi một vòng quay mua bán có thể lãi được 10% này. Đúng không? 10%. Lúc mà nước sôi lửa bỏng có thể quay tận những được chục lần một năm, đúng không? Nhưng đến bây giờ năm nay có dùng được nữa không? Không. Không, bùm, không. Đúng không? Năm ngoái năm kia tít lì cái này. Đúng không nào? Đấy. Đây này, đây cái này. Đấy. Đấy. Nhưng năm nay tìm ngóm ra không dùng được nữa rồi. Năm nay bằng không. Bởi vì cái này năm nay không dùng nữa, cho nên là cái này bằng không, nhân mấy cái này bao nhiêu thì cũng bằng không. Cho nên là chúng ta phải làm cái gì đấy mà nó ra giá trị, mà nó có thể mở rộng được quy mô. Đây, mở rộng quy mô là nâng được cái số vòng này lên. Mà cái thời gian mình dùng cái chiêu nó là phải dùng được mãi được. Đấy, mình làm kinh doanh mình phải có cái tư duy này. Nếu không ấy, mình chỉ hớt váng được một thời gian thôi là nó hết, nó xịt. Và mãi mãi mình phải đi tìm sản phẩm mới, mãi mãi phải đi tìm khách hàng mới, mãi mãi mình lại phải đi nghiên cứu cái thị trường mới. Và như thế thì chính thức mình là công nhân doanh nhân. Đúng không? Hay là nếu mà góc độ tài chính mình là công nhân tài chính ấy, không phải không anh em? Hai vài người bên cạnh tôi không là công nhân.
Có những thứ nó chỉ dùng được một thời gian rất ngắn thôi. Cái thời gian T này nó rất bé. Cho dù là lợi nhuận có thể kiếm được 1.000 đô la, vòng quay vốn có thể là 2 lần trên tuần, thế là 1.000 nhân với 2 lần là 2.000, nhưng chỉ dùng được đúng 3 tuần thôi, thì nó mới là bao tiền? Một vòng là 1.000, 2 lần một vòng là 2.000, dùng được 3 lần thế là hết, thế là bản chất mới được 6.000. Đúng không nhỉ? Có đúng không anh em? 6.000 đã giàu được chưa? Ví dụ đúng 3 tuần mà, 3 tuần thì nhân lên được có được 6.000 à? 6.000 được hơn 100 triệu. Hả? Chưa đầy 71. Đấy, khổ thế chứ đấy. Đấy, chưa đầy 71, cho nên là mình phải học cái cách nào mà lợi nhuận nó đều, quay được nhiều vòng mà dùng được mãi. Cái đấy mới là cái để học anh em ạ. Nào, đã ngấm chưa? High five với người bên cạnh. Tôi là nhà đầu tư bền vững. Đấy. Thì như thế thì nó mới ra được. Chứ không kiểu là tắc bụp tắc xòe ấy. Cộng cả thời gian lại cũng bằng nhau. Cái đoạn trước dương, đoạn sau âm, cộng lại gần như là bằng nhau. Thế có nghĩa là hiệu suất dùng vốn của mình là rất tệ. Còn tệ hơn là cái việc là cái bà hàng xóm bà mang cái tống tiền đấy bà gửi tiết kiệm. Có đúng không? Đúng mà. Bà có 1 tỷ thấy ông kia nào là nay bất động sản, mai cổ phiếu, này mốt vàng, nhìn rất nguy hiểm, nhưng cuối cùng hết 1 năm không bằng cái bà hàng xóm cũng từng đấy tiền bà gửi tiết kiệm. Nghe nguy hiểm không? Ui, mặc vest đẹp nhá, cà phê nhá, doanh nhân nhá, cà phê business nhá, oách nhá, cà phê đầu tư nhá. Với ánh mặt anh là nhà đầu tư, nghe rất oách, rất kinh. Nhưng mà xin lỗi, không bằng lợi nhuận của bà gửi tiết kiệm. Nếu như ở đây bạn làm doanh nghiệp, làm thương mại, lợi nhuận cho một chu kỳ kinh doanh giả sử là 5% nếu như bạn làm thương mại. Nhưng 1 năm cái chu kỳ dùng vốn của bạn được rất nhiều lần, 20 lần 1 năm. Đấy, khoảng hơn 1 tháng, chưa đến 1 tháng là được một chu kỳ. 1 năm bạn được khoảng 20 lần. Thì lúc đấy 20 lợi nhuận 5% nhân 20 lần bạn được 100% rồi. Và cái công việc đấy của anh Vững anh làm 8, 9, 10 năm nay. Đấy, có nghĩa là làm được thời gian dài, năm nào cũng tạo ra lợi nhuận gì đấy. Nếu như trên một vòng quay lợi nhuận nó chỉ có được 5% thôi, nhưng mà 1 năm bạn quay được nhiều vòng thì cái lợi nhuận nó sẽ tăng lên. Anh em hiểu điều này chứ? Đấy, thế thôi. Thì trong đầu tư nó cũng thế, bản chất nó đến từ công thức này thôi. Đây, công thức gốc nó đây. Và diễn giải nó ra. Đây, cho nên là bạn cần phải chọn công việc nào có lợi nhuận, dùng được nhiều vòng, dùng được thời gian dài.